Today you're going to learn two consonants, to, tho, pronounced with dependent vowels in Khmer. To, to a, ta, to a, ta. Tò ấy tay tò ơ tờ tò ơ tờ tò ô tô tò ô tô tò úa tùa tò a tà tò ưa tựa tò ía tìa thò ê thề thò ái thài thò ái thầy thò áo thảo thò áo thầu thò ống thòng thò ấm thầm thò ấm thầm thò á thà thò ô thô thò á thò á thò. I will read it again without pronouncing the consonants with the vowels. I just read it directly. Tò, tà, tê, tầy, tờ, tờ, tô, tô, tùa, tà, tựa, tìa, thầy, thài, thầy, thảo, thầu, thòm, thòm, thàm, thà, thô, thà, thọ. Letter tò, for example, tà, tò á, tà. Tào, tò áo, tào. Tào, tò áo, tào. Tà khê, tò á, tà. Khò ế, khê, tà khê. Letter thò, for example. Thai, thò ái, thài. Thô, thò ố, thô. Thề, thò ế, thề, nâng rớ, thề. Tà, tào, tào. Tà khê, thài, thô, thề.